cho người khác. I have thousands of employees, Tôi có hàng ngàn nhân viên làm việc cho tôi. but I don't want a job. Tôi không muốn có việc làm. I also own buildings like these. Tôi cũng sở hữu những cái tòa nhà kiểu như thế này. So you're in the same place today where I was when I was 9 years old. Cho nên ngày hôm nay các anh chị ở đây cũng có thể vẫn có một cái vị thế giống như tôi năm 9 tuổi. I had to decide, was I going to listen to my poor dad, Tôi phải quyết định rằng liệu mình có nên nghe người cha nghèo của mình không? a school teacher, Là một người thầy ở trường học, very good man, một người rất là nhân hậu become a government employee, và trở thành một công chức nhà nước, or listen to my rich dad. hay là mình nên nghe theo người cha giàu? Listening to my poor dad would be very easy. Nếu mà lắng nghe cái lời của người cha nghèo thì rất là đơn giản thôi. By the time I was 21, I had very high paying jobs, Năm tôi 21 tuổi, tôi có một công việc được trả lương rất là cao. but I didn't want the job. Nhưng mà tôi không muốn làm cái công việc đó. Like many of you, I wanted to become an entrepreneur. Cũng giống như rất nhiều bạn ở đây, tôi muốn trở thành một doanh nhân. So that's why I commend you all for being here today, Chính vì thế tôi xin ca ngợi các bạn vì đã đến đây ngày hôm nay. because the most important thing for you to do is change your mindset Điều quan trọng nhất các bạn cần phải làm là thay đổi tư duy của mình and learn the skills of an và entrepreneur. học những kỹ năng cần có của một doanh nhân. This is the problem. Đó là vấn đề. For you to be rich, Để các bạn có thể trở nên giàu có, you cannot just change your mindset and you cannot just learn the skills. bạn không thể chỉ thay đổi tư duy hoặc là chỉ học kỹ năng. Your most important job is to change the mindset of others Mà cái nhiệm vụ quan trọng nhất của các bạn đó là phải thay đổi cả tư duy của những người khác nữa cơ. and teach them the skills of an entrepreneur. Và phải dạy cho những người khác đó cái kỹ năng để trở thành doanh nhân nữa. Because what entrepreneurs do Bởi vì những điều mà doanh nhân làm đó, is opposite of what employees do. nó hoàn toàn trái ngược với những gì mà những người làm công ăn lương họ làm. And I'll say it again. Và tôi xin nói lại, Lesson number 1 from Rich Dad is the rich don't work for money. trong cái cuốn sách Cha giàu cha nghèo, bài học số 1 là người giàu không làm việc vì đồng tiền. I don't want a high paying job. Tôi không muốn có một công việc được trả lương cao. I don't want a paycheck. Tôi không muốn được nhận cái đồng lương hàng tháng. And the hardest thing for most of you sitting out there, that will be the hardest shift. Cái điều đó chính là điều khó khăn nhất với nhiều bạn đang ngồi ở đây, cái sự không chấp nhận đồng lương đó, To not want a job không muốn có một công việc đó and not need a paycheck. và không cần một đồng lương đó rất là khó. You don't need a job, Chúng ta không cần có một công việc đi làm đâu, and you don't need a paycheck. các bạn cũng không cần một đồng lương đâu, You're very rich. các bạn rất giàu có. But that's the hard part. Nhưng mà cái đó là cái khó khăn. So it took me about 10 years. Và tôi đã phải mất khoảng 10 năm. I took my last paycheck in 1978. Năm 1978 là cái năm cuối cùng mà tôi ngửa tay nhận đồng lương. And for 10 years I struggled financially. Và trong suốt 10 năm ròng rã tôi gặp rất nhiều khó khăn về tài chính. I was doing what most of you are doing today. Và tôi cũng đã làm những công việc như hầu hết các bạn đang làm ngày hôm nay. I was building a business. Tôi cũng cố gắng xây dựng một công việc kinh doanh. I was working hard. Tôi làm việc rất chăm chỉ, No money coming in. không có tiền đổ về túi tôi. No. I worked hard, worked hard, worked hard. But what I was getting was smarter and stronger. Tôi làm việc chăm chỉ và chăm chỉ vô cùng. Và cái tôi nhận được đó là tôi thông minh hơn nữa và tôi mạnh mẽ hơn nữa. And then after about 10 years, Sau khoảng chừng 10 năm, I was an entrepreneur. tôi đã trở thành một doanh nhân thực sự. So, today I make more money in a month than most Americans will make in their lifetime. Ngày nay ấy, thì trong một tháng tôi kiếm được tiền nhiều hơn là hầu hết người Mỹ có thể kiếm được trong cả cuộc đời của họ. It's because I had to change my mindset Đó là nhờ việc tôi đã thay đổi tư duy của mình and learn new skills và đã học được những kỹ năng mới. and not want a paycheck. Và tôi không cần tới những đồng lương. And that's how you become rich. Đó là cách để các bạn trở nên giàu có đó. So unfortunately, Nhưng mà rất đáng tiếc your job, your most important job to become successful là nhiệm vụ quan trọng nhất của các bạn nếu muốn thành công is to first of all change your mindset. là phải thay đổi tư duy của mình trước đã. See, the reason most people quit network marketing is because they work hard, Lý do mà hầu hết mọi người bỏ cái ngành kinh doanh mạng là vì họ làm việc rất chăm chỉ but no money comes in. nhưng mà họ chẳng kiếm được tiền. That's what entrepreneurs do. Nhưng mà đó lại là điều mà những doanh nhân vẫn làm. I worked for about 5 years before I got any money coming in my first business. Trong cái công việc đầu tiên kinh doanh của tôi đó, tôi phải làm 5 năm ròng rã không có tiền, sau đó tiền mới đến. How I survived, I don't know. Tôi không biết làm sao mình có thể tồn tại được nữa.
All my friends had high-paying jobs, and I had no money. Tất cả bạn bè của tôi đều có những công việc được trả lương cao nhưng tôi không có tiền. But I kept working hard, building my business. Nhưng tôi cứ làm việc chăm chỉ để xây dựng doanh nghiệp của mình, xây dựng doanh nghiệp của mình. So one day the business went way up. Và đến một ngày thì công việc kinh doanh nó bùng nổ. Next year it came straight down. Và có thể là sang năm thì nó lại tụt xuống. So again I had no money. Và tôi lại không còn một đồng nào nữa. And I had to work hard. Và lại phải làm việc chăm chỉ. No paycheck. Không có được đồng lương nào cả. And that's why I'm a rich man today. Và chính vì thế ngày hôm nay tôi mới giàu có. So I will leave you with this thought. Và tôi xin để lại cho bạn một suy nghĩ như thế này. For those of you who want to be rich, Với những bạn nào muốn giàu có you're in the right place. thì các bạn đang ở đúng nơi rồi đó. You're in the But this is the hard part. You've got to change your mindset, Nhưng mà cái khó là ở chỗ này là các bạn phải thay đổi tư duy của mình. and you've got to have the skills of an entrepreneur. Và các bạn phải có được những kỹ năng của một doanh nhân. But that's not enough. Nhưng mà như thế thôi vẫn là chưa đủ. For you to become rich, you have to have other people change your mindset Và để mà giàu có được các bạn phải thay đổi cả tư duy của những người khác nữa. and teach them the skills of an entrepreneur. Và bạn cũng phải dạy cho họ những kỹ năng để làm một doanh nhân nữa. So I just had a meeting with your leaders, Tôi vừa có một cuộc gặp gỡ với lãnh đạo của công ty các bạn. and I said to them, in America, the biggest problem with most network marketing companies Và tôi nói với họ rằng vấn đề lớn nhất với hầu hết các công ty về kinh doanh mạng ở Mỹ is they focus more on the money and the product. là họ tập trung quá nhiều vào tiền bạc và sản phẩm của mình. You have a very good organization here. Ở đây các bạn đã có một công ty vô cùng mạnh. Rich. Because what makes you rich is your education. Và cái đó làm cho các bạn trở nên giàu có đó chính là giáo dục. And I challenge them to keep improving your education. Và tôi đã khích lệ lãnh đạo của các bạn là phải không ngừng cải thiện hệ thống giáo dục của tập đoàn. So and you have to do your part. Và dĩ nhiên các bạn cũng có cái trách nhiệm của mình. If you come and you spend 2 years and all of a sudden you don't make enough money and you quit, Nếu mà các bạn vào làm 2 năm mà không kiếm được tiền rồi lại bỏ cuộc ngay then you're a quitter. thì các bạn chỉ là kẻ bỏ cuộc thôi. It really doesn't, money and the product really don't make much difference. Thực ra tiền bạc hay là sản phẩm nó không tạo ra sự khác biệt nhiều lắm đâu. But what you learn is the most important thing. Nhưng những gì mà các bạn học được đó mới là sự quan trọng nhất. It's who you become is the most important. Cái con người bạn sẽ trở thành con người thế nào mới là điều quan trọng nhất. Like I said, I had no money for about 10 years. Như tôi đã nói, suốt 10 năm trời tôi gần như không có tiền. And once my company took off, it came straight down. Và có khi công ty tôi bùng nổ rồi nó lại tụt xuống. You don't have that risk. Các bạn không phải đối mặt với cái rủi ro như tôi. Your leaders have taken away this crash. Vì lãnh đạo của các bạn đã giúp các bạn không phải chịu cái sự sụp đổ đó. As a pure entrepreneur, I had to build my company. Là một doanh nhân tự mình làm, tôi phải tự xây dựng doanh nghiệp của mình. And let me give you a secret. Và tôi xin chia sẻ một bí quyết cho các bạn. The trouble with being successful as an entrepreneur Là doanh nhân thì cái khó khăn trong việc để thành công là thế này. is success is expensive. Thành công nó rất là đắt đỏ đó. So it was my little nylon Velcro surfer wallet business. The business went straight up, and the more successful I became, the more money it took to stay successful. Và đó thì tôi đã phải mất bao nhiêu công sức để xây dựng một doanh nghiệp để nó thành công, nó càng đi lên càng thành công thì tôi càng phải có nhiều cái kỹ năng của một doanh nhân hơn nữa. So instead of get rich, I had to keep reinvesting in my company Cho nên là thay vì bây giờ cứ đi làm công ăn lương, tôi cứ không ngừng đầu tư vào doanh nghiệp của mình to pay for the growth. để trả tiền. So what it looked like was this here. My little company starts off here, it was 1978. Và đây là năm 1978 khi tôi bắt đầu một doanh nghiệp nhỏ của mình. And for 10 years it was like this. Và sau 10 năm thì nó cứ như thế. And then one day it was this huge spike. We're very successful. Có đến một ngày nào đó công ty của tôi đã rất thành công. But now to sustain this growth, Thế nhưng đến bây giờ cái may là nó đã có thể có được cái sự tăng trưởng ổn định. I had to borrow $5 more million. Và tôi có thể vay thêm, ví dụ vay thêm 5 triệu đô. Business came straight down. Thế rồi sau đó thì nó lại đi xuống. Now I had $5 million to
pay back. Bây giờ tôi đang nợ 5 triệu đô la phải trả lại. And then finally it went up again. Thế và cuối cùng thì nó lại lên được. By joining network marketing like Everrich, you don't have this. Đây là cái rủi ro của tôi. Còn khi các bạn tham gia vào ngành kinh doanh mạng, các bạn không phải đối mặt với rủi ro kiểu thế này. For Everrich finances your success. Và các bạn, cái công ty Everrich ấy, họ sẽ giúp cho các bạn có được thành công. That's why you're in the right business at the right Chính vì time. thế các bạn đang ở một mô hình kinh doanh rất thích hợp ở thời điểm tốt. I want to make sure I keep my time agreements. Tôi cố gắng là nói đúng thời gian của tôi. So what I'd like to ask you to do is this. Thì tôi đề nghị các bạn làm một việc thế này. I'm going to ask you to discuss with somebody what I just said. Tôi sẽ đề nghị các bạn cùng trao đổi với người bên cạnh về những điều tôi vừa nói. Because when you discuss, you remember more. Bởi vì khi các bạn trao đổi thảo luận với nhau sẽ nhớ được nhiều thông tin hơn. Discussion is very, very important as an entrepreneur. Là doanh nhân, cái việc trao đổi thảo luận với nhau cũng hết sức quan trọng. The problem is in school, if you discuss, it's called cheating. Vấn đề là đi học á, làm bài á, mà các bạn trao đổi thảo luận với nhau thì thầy cô bảo đó là gian lận. So the discussion is very important, what I just said. Nhưng như tôi vừa nói đó, cái việc thảo luận là vô cùng quan trọng. It takes time to learn to be an entrepreneur. Để học trở thành một doanh nhân chúng ta cần phải mất nhiều thời gian. Most people quit after 1 year. Hầu hết mọi người bỏ cuộc sau chỉ có 1 năm thôi. That's why they'll never be Và successful. chính vì thế họ không bao giờ có thể thành công được. I can never quit. Tôi không bao giờ có thể tự bỏ cuộc. The less I quit, the more money I make. Mà tôi không bỏ cuộc, càng không bỏ cuộc thì tiền tôi càng kiếm được nhiều. The other thing I love about network marketing, Tôi rất thích cái ngành kinh doanh mạng ở chỗ là your leaders up here finance your success. các lãnh đạo của các bạn ở đây này, họ đã tự bỏ tiền ra để làm gốc hỗ trợ cho thành công của các bạn. All you have to do is keep doing the same thing. Và các bạn chỉ cần làm những điều tương tự như hệ thống. When I became successful over here, Còn khi mà tôi thành công tự mình làm đó, I had to go raise more money. thì tôi cần phải tìm cách huy động tiền, gọi tiền. kept raising money. Tôi luôn luôn phải tìm cách huy động vốn. And that's when the business came down. Và đến cái lúc huy động được vốn rồi thì nó lại tụt xuống. It was good because I had to come back up again. Nhưng mà rất may mắn là sau đó nó lại tăng trưởng trở lại. You don't have to do Nhưng that. các bạn không phải chấp nhận rủi ro như thế. So, as I said, in school, if you talk, it's called cheating. Và như tôi nói rồi, đi học mà trao đổi với nhau á, thì gọi là gian lận. In my world of capitalism, it's called cooperation. Nhưng mà trong cái thế giới tư bản chủ nghĩa của tôi gọi thảo luận là hợp tác. You see, you will not be successful unless you make everybody else successful. Các bạn không thể thành công được chừng nào mà các bạn còn chưa giúp cho tất cả những người khác xung quanh mình thành công. That's why I love network Chính marketing. vì thế tôi rất thích ngành kinh doanh mạng ở chỗ đó. In the other world, in my company, I'm successful, but not everybody else is successful. Và ở công ty của tôi cũng vậy thôi, tôi không thể thành công được nếu những người khác trong công ty của tôi không thành công. In your business, you have to make everybody else successful. Và trong công việc kinh doanh của các bạn cũng vậy thôi, các bạn phải giúp cho những người khác cũng thành công. So I'm going to give you 1 minute to talk about what I just said so you remember it longer. Tôi sẽ cho 1 phút để các bạn thảo luận với nhau về những điều tôi vừa nói để chúng ta cùng nhớ lâu hơn. Because I know a lot of you, when it gets really hard, right around here, people quit. Vì tôi biết rằng có nhiều bạn khi gặp tình huống khó khăn như ở dưới đáy này thì sẽ bỏ cuộc. And that's when you have to keep going. Và đó thực ra chính là khi chúng ta phải tiếp tục. Even though there's no money. Kể cả không có tiền vẫn phải tiếp tục. So I'm going to ask you to spend 1 minute talking to the person next to you what I just said to you. Bây giờ hãy dành ra 1 phút để nói với người bên cạnh của mình, trao đổi với nhau về những điều tôi vừa nói cho các bạn nghe. And then you will remember it longer. Để các bạn có thể nhớ lâu hơn những điều đó. So you will have 1 minute. Now, Các bạn có 1 phút để trao đổi. this is not a time to go to the toilet. Đây không phải lúc để chúng ta đi ra ngoài để vệ sinh đâu nhé. Hold it. Từ từ đã, các anh chị trật tự ạ. Hold it. Trật tự. Các anh chị trật tự giúp cho. I didn't say start yet. Tôi vẫn còn chưa bảo là bắt đầu đi. The reason many people are not successful is they don't follow instructions. Cái lý do mà nhiều người không thành công được đó là bởi vì họ không biết lắng nghe theo những lời hướng dẫn. Your leaders have given you very good instructions. Ở đây lãnh đạo của công ty đã cho các anh chị những cái chỉ dẫn hết sức rõ ràng. But if you don't follow them, Nhưng nếu như các anh chị không làm theo you'll never be successful. thì không thể thành công được đâu. Okay? So if you're going to keep talking, then I'm going to stop talking. Nếu mà trong lúc tôi nói mà mọi người cứ nói như thế là tôi sẽ không nói nữa đâu. Okay.
nhé. So you will have 1 minute to discuss what I just told you. Xin nhắc lại, mọi người sẽ có 1 phút để nói về những gì mà tôi vừa trao đổi ở đây. This is not a time to go to the toilet. Đây không phải lúc chúng ta đi It's vệ not sinh, a time to take pictures. không phải lúc để lấy điện thoại để chụp ảnh. And I will not answer any questions if you come up here. Và nếu lên đây gặp tôi hỏi han tôi cũng không trả lời.